chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Cụm từ siêu phẩm anime giờ đây đã không còn quá xa lạ với khán giả tại Việt Nam nói riêng và bạn bè Nam Châu nói chung. Đó là những bộ phim được đầu tư xịn sò từ A tới Z, có dàn nhân sự Make in Japan chất lượng cao, hoặc được chuyển thể từ một bộ manga tiểu thuyết ăn khách sở hữu đoàn fan hùng hậu, đủ sức tạo nên cơn sốt toàn cầu, thổi bay mọi bảng xếp hạng manga anime trên trường quốc tế. Tuy nhiên, những điều trên đã vô tình tạo tiền đề cho các anti-fan thỏa sức soi mói, đổi trắng thay đen, phê bình tiêu cực từ câu chuyện đến nhân vật. Trong số đó, Sword Art Online cũng không thoát khỏi ánh mắt gièm pha, nhận gạch xây nhà không đến xuể và chịu sức ảnh hưởng toxic nặng nề nhất. Sau đây là 5 siêu phẩm anime bị anti-fan chê thậm tệ về những lý do này. Video này chỉ mang tính chất tham khảo và được lấy thông tin từ một số bài viết của anti-fan hoặc những khán giả khó tính. Mong em lưu ý trước khi xem nha. Vị trí đầu tiên, Your Name. Nhắc đến Your Name là phải nhắc đến những kỷ lục có 102, vượt qua Spirited Away để giành danh hiệu anime có doanh thu khủng nhất mọi thời đại, gây tiếng vang lớn tại thị trường quốc tế, nhanh chóng có live action Hollywood chỉ sau vài năm ra mắt. Có thể thấy xét ở góc độ thương mại, Your Name thực sự là một trong những bom tấn có sức công phá khủng khiếp nhất trong lịch sử anime. Đa số miêu tả Your Name như một bộ phim tình cảm hết sức bình thường, kèm theo chút mạch truyện dễ đoán ở những phút cuối cùng. Chỉ ít các bộ phim tình cảm bình thường còn làm tốt ở mặt xây dựng phát triển tình cảm đôi lứa, nhưng Your Name thậm chí còn không thể khiến tình yêu của Tachibana và Miyamiyu trở nên logic. Việc cả hai yêu nhau sống chết dù còn chưa một lần gặp nhau trong suốt 90% thời lượng phim, khiến toàn bộ diễn biến sau đó trở nên vô cùng kỳ quặc và gượng ép. Một số người còn cho rằng với các chi tiết liên quan trực tiếp tới yếu tố văn hóa và tín ngưỡng của người Nhật, Your Name hẳn sẽ được yêu thích bởi người dân nước này hơn cộng đồng fan quốc tế. Tuy nhiên, trái với dự đoán ban đầu, việc tìm những ý kiến tiêu cực về bộ phim tại xứ sở hoa anh đào hóa ra lại không hề khó. Công tâm mà nói, Your Name vẫn là một tác phẩm bất hủ đáng xem. Nếu như không bị gắn mác bom tấn dưới sức nặng của cái tên Makoto Shinkai, hay nếu như không dũng cảm vượt qua tượng đài Spirited Away về mặt doanh thu, thì bộ phim sẽ nhận về ít sự chỉ trích và soi mói hơn. Vị trí số 2, I Want to Eat Your Pancreas, tớ muốn ăn tụy của cậu. I Want to Eat Your Pancreas biết đến như một tác phẩm đình đám lấy đi không ít khăn giấy để lau nước mắt cho người xem. Được chỉ đạo bởi Shinichiro Ushijima, người từng tham gia vào dàn nhân sự của nhiều tựa phim kinh điển như Hunter x Hunter, One Punch Man, Death Parade, Monogatari vân vân và mây mây, vốn là tác phẩm chuyển thể từ tiểu thuyết ăn khách cùng tên. Song lý do bộ phim sốt xình xịch từ trước khi ra mắt hoàn toàn không nằm ở đoàn fan hùng hậu sẵn có của truyện, mà chủ yếu lại ở sự tò mò của khán giả trước tựa đề phim. Chỉ trong một thời gian ngắn do Pancreas vụt thành cái tên cực kỳ chờ đợi tại các rạp chiếu phim Việt Nam, thị trường vốn chỉ cháy vé với các tựa movie riêng của Conan, Doraemon, Gintama vân vân và mấy mây. Tuy nhiên, trái với cái tên của nó, cốt truyện trong Pancreas thực ra là một mô típ tương đối quen thuộc. Câu chuyện kể về chàng trai làm bạn với cô gái mắc bệnh hiểm nghèo dễ khiến nhiều người liên tưởng đến tựa phim đình đám Shigatsu wa Kimi no Uso hay One Shot Tokidoki của tác giả Naomi Komi. Có điều không giống với Shigatsu, dường như Pancreas vẫn còn thiếu một chút cao trào cảm xúc và cả một chút nét riêng trong cách xây dựng nhân vật để có thể khiến tác phẩm trở thành cái tên đáng nhớ giữa nhiều bộ anime sci-fi lấy đề tài cảm động khác. Vị trí số 3, Sword Art Online, chuyển thể từ web novel ăn khách số 1 tại Nhật Bản với doanh thu lên tới 6 chữ số 0. Anime Sword Art Online đã chứng tỏ sức nóng không thể chối cãi của mình ngay từ những ngày đầu tiên A1 Pictures công bố dự án. Trái với Kyoto Animation, vốn luôn được biết tới với các tác phẩm có chất lượng đồng đều và ổn định, hãng chỉ thực sự dồn lực đầu tư cho những con cưng tiềm năng, có xác suất cao trở thành hit lớn của mùa và sao là một trong những lựa chọn của A1 Pictures. Kết quả sau đó đã chứng minh quyết định này là hoàn toàn chính xác. Ngay từ mùa đầu tiên đã có những tranh cãi xoay quanh việc nhân vật Kirito được búp nhiều tới mức phi lý. Song những tranh cãi này còn khá nhỏ lẻ và rải rác, chưa thực sự ảnh hưởng đến bộ phim. Mọi thứ chỉ thực sự bùng lên khi các season sau lần lượt ra mắt và web novel cũng cho ra mắt những volume tiếp theo. Bên cạnh vấn đề book và hát game được đánh giá là ngày một lộ liễu và thiếu tinh tế, mối quan hệ giữa Kirito và các nhân vật nữ trong anime cũng nhanh chóng trở thành tâm điểm chỉ trích. Dù đã có cô bạn gái Asuna xinh đẹp, hoàn hảo ở cạnh bên, Kirito vẫn là mục tiêu săn đuổi của nhiều nhân vật nữ và bản thân anh chàng dường như cũng chẳng hề ngần ngại thể hiện sự gần gũi với họ. Trong mắt nhiều khán giả, bộ phim đang dần dần nghiêng về thể loại harem rẻ tiền. Cụm từ tuyệt đối không bao giờ xuất hiện khi ta bàn đến các bộ phim chất lượng. Thật khó để có thể tìm được một bình luận đề cập đến sao mà không bị mai Kirito cùng dàn harem của cậu trong những topic công cộng dạo gần đây. Đó có lẽ không phải là những điều người hâm mộ muốn nghe về một bộ phim vốn được xem là siêu phẩm anime. Vị trí số 4, Kue no Katachi. Kue no Katachi liên tục được đem ra so sánh với Your Name, bất chấp việc hai tác phẩm không cùng chung thể loại và đề tài, như một cách để những người ghét bỏ Your Name có thể dìm bộ phim này.
Hầu hết ý kiến của khán giả trong thời gian đầu đều khẳng định rằng Kueno Katachi có cốt truyện dễ hiểu hơn, nhân văn và cảm động hơn Your Name, và đặc biệt là không xoay quanh chuyện tình yêu đôi lứa nhảm nhí. Trên thực tế, Kueno Katachi không được đánh giá xuất sắc tới vậy, nhất là khi so sánh với manga gốc cùng tên. Đặc điểm chung trong ngoại hình của hầu hết các nhân vật thuộc chướng Kyoto Animation là đẹp và đáng yêu, phong cách nhẹ nhàng dễ thương về mặt visual của Kyoto, cộng thêm việc hãng đã cố tình giảm nhẹ rất nhiều tình tiết nặng nề trong cốt truyện gốc để tiếp cận được nhiều khán giả, đã khiến sự chân thực, tăm tối và trần trụi trong manga biến mất hoàn toàn khi lên màn ảnh rộng. Những tình tiết chính và các lời thoại quan trọng vẫn còn đó, được hỗ trợ bởi chất lượng hình ảnh xuất sắc và chuyển động nhân vật mượt mà. Song sự chân thật của chúng lại chẳng thể bằng một nửa những trang giấy đen trắng. Điều này đã dẫn tới một loạt hệ lụy mà có lẽ Kyoto Animation cũng không thể ngờ tới. Điển hình chính là những bình luận hết lòng bênh vực hành động của nhân vật Ueno vì cô nàng xinh đẹp và thẳng tính, đi ngược lại hoàn toàn với thông điệp của tác phẩm. Sốc hơn nữa, một số người còn tìm bằng chứng để buộc tội Shoko giả điếc để lấy lòng thương của các bạn. Nếu như Kyoto truyền tải trọn vẹn tinh thần của manga gốc, tái hiện những chi tiết xấu xí của các nhân vật một cách sống động và chân thực nhất có thể, thì hẳn những bình luận tẩy trắng như này sẽ không còn có thể xuất hiện. Vị trí số 5, Violet Evergarden. Hơn 2 năm trước ngày ra mắt chính thức, mỹ nữ Violet Evergarden đã kịp khuấy động một cơn bão trên Internet khi xuất hiện trong 2 phút trailer được xem là tột cùng đỉnh cao về mặt animation. Nhắc đến Kyoto Animation, người ta thường nhớ tới hàng loạt tác phẩm danh tiếng với chất lượng hình ảnh xuất sắc bậc nhất. Song kể cả như vậy, vẫn chưa từng có một tác phẩm nào trước đây của hãng được đầu tư visual hoành tráng như Violet Evergarden. Hẳn nội dung phim phải vô cùng xuất chúng, đặc biệt thì mới có thể lý giải được sự đầu tư lớn bất thường như vậy. Đó là suy nghĩ của hầu hết các fan lúc bấy giờ. Chẳng mất nhiều thời gian để họ khám phá ra đây là tác phẩm chuyển thể từ bộ light novel cùng tên, vốn được đánh giá cao về nội dung và văn phong. Kỳ vọng đã lớn nay lại càng một lớn thêm, và bộ phim nhanh chóng vươn lên vị trí số 1 trong danh sách các bom tấn được chờ đợi nhất của năm. Sau một thời gian ra mắt, ý kiến của khán giả về bộ phim được chia làm hai luồng chính. Một số khán giả cho rằng Violet Evergarden giống như một làn gió mới nhẹ nhàng giữa vô số anime thể loại action fantasy ồn ào thời bấy giờ, một tác phẩm cảm động và nhân văn về tình người, tình yêu và tình bạn. Thế nhưng số đông còn lại cho rằng nội dung của Violet Evergarden chưa xứng đáng với số tiền đầu tư khổng lồ cũng như sự chờ đợi của khán giả. Bộ phim có cốt truyện bình lặng không điểm nhấn, và các bài học có thể tìm thấy trong khá nhiều bộ phim slice of life chung đề tài. Bên cạnh đó, việc tác phẩm có cách dẫn truyện và sắp xếp tình tiết tương đối khác tiểu thuyết gốc cũng khiến fan hâm mộ của bộ truyện này không hài lòng. Có thể thấy về danh tiếng cũng như doanh thu, Violet Evergarden hoàn toàn không phải là một bộ phim thất bại. Thế nhưng rõ ràng ấn tượng của công chúng về bộ phim đã không còn giống như thời điểm cô nàng Violet xuất hiện trong trailer lần đầu tiên cách đây 3 năm. Trên thực tế, hầu hết các tác phẩm được đề cập trong danh sách đều không hề dở tệ hay thảm họa. Trái lại, chúng xứng đáng được xem là những viên ngọc nổi bật giữa thị trường anime tương đối bão hòa hiện tại. Chỉ có điều phim hay đã ít, phim xuất sắc lại càng ít hơn. Do đó, danh hiệu bom tấn hay siêu phẩm càng không thể trao đi tùy tiện. Chỉ khi người xem khắt khe hơn với tiêu chuẩn của họ, chúng ta mới có thể chờ mong những bộ phim chỉnh chu hơn, chất lượng hơn nữa trong tương lai không xa. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki.